Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bánh dứa Đài Loan. Đây là món bánh rất phù hợp trong những dịp lễ Tết. Cách làm thì đơn giản, không có khó mà mình bảo quản được rất là lâu, bánh lại thơm ngon nữa. Thì trong video Diễm cũng chia sẻ hai cách làm vỏ bánh, một cái vỏ bánh mềm và một cái vỏ bánh giòn ngon lắm. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh này với Diễm nha. Mình đi làm nhân bánh trước thì Diễm có một trái thơm, mình nên lựa cái trái thơm đừng có chín quá ha, thơm còn sống thì mình làm cái nhân nó giòn giòn, nó chua chua ngọt ngọt rất là ngon. Gọt vỏ cho sạch và mình nhìn trên trái thơm á, mắt thơm nó sẽ đi theo những cái dòng xéo lên như vậy nè, thì mình dùng dao á, mình gọt ra rất là dễ. Sau đó mình sẽ cắt đôi trái thơm này ra và mình bỏ cái phần lõi ngay giữa bớt nha, mình đừng có bỏ hết, mình chỉ bỏ một phần thôi. Với công thức làm nhân này á, thì Diễm cần 500g nha. Mình cân 500g á, thì mình làm được với lại một cái vỏ bột, một cái công thức vỏ bột Diễm chia sẻ ở đây. Mình cắt ra thành từng cái lát mỏng rồi mình cắt nhuyễn á, mình cũng có thể xay nhưng mà Diễm thấy cắt như vậy ngon hơn. Ở đây Diễm có một cái trái táo nè, mình sẽ gọt vỏ và mình lấy cái thịt của cái trái táo thôi, 100g, có táo vào như vậy thì giúp cho cái nhân của mình nó khi nguội nó vẫn mềm dẻo rất là ngon. Mình cho táo và thơm vào một cái chảo to và Diễm cho đường, thì lượng đường tùy cái thơm của mình nó chua hay nó ngọt á, thì thơm này của Diễm nó rất là chua, vì vậy Diễm dùng là 100g. Tiếp theo Diễm có ở đây là cái đường gluco, cái đường này á, giúp cho cái nhân của mình nó mềm, nó dẻo ha. Nếu mà mình không có thì mình sử dụng mạch nha hoặc là mình sử dụng syrup, hoặc không có nữa thì mình không cho cũng được, nhưng mà mình nên có thì cái nhân của mình nó sẽ ngon hơn. Bắt chảo nhân lên bếp á, mình bật cái lửa lớn nhất, trộn đều và mình nấu cho cái thơm này nó sôi lên. Khi mà nó sôi nó sẽ ra nước rất là nhiều, thì lúc này á, mình hạ xuống cái lửa trung bình ha. Mình cũng có thể để cái lửa lớn, nhưng mà Diễm thấy mình cứ nấu từ từ á, thì cái mứt của mình nó dẻo nè, cái miếng thơm nó trong ra rất là ngon. Thì thời gian á, khoảng cỡ từ 10 cho tới 15 phút á, mình nấu cho tới khi mình thấy nước nó cạn như vậy nè, thì lúc này á, mình mới cho cái đường gluco hoặc là mạch nha vào, thì Diễm dùng 50g. Mình vẫn để cái lửa trung bình ha, và mình đảo cho thật là đều cho tới khi mà mình thấy cái mứt của mình nó cạn nước, nó chuyển sang cái màu vàng đậm á, và nó dẻo. Thì mình Diễm thấy là mình nên cân ha, thì cái lượng nhân chính xác nó dao động từ 250 cho tới 280g á, là Diễm thấy rất là ngon. Đó, như vậy thì mình nhắc khỏi bếp được nè. Nếu mà mình làm để nhân lâu á, mình nên xào cho nó còn ướt ướt tí xíu. Còn nếu mà mình làm liền á, thì mình xào cho nó khô ráo ha. Mình để nguội. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần vỏ bánh. Diễm chia sẻ cái phần vỏ mềm trước, thì Diễm có 70g bơ lạc ha. Mình để ở nhiệt độ phòng cho nó mềm như vậy. Nó mềm chứ không phải là nó nóng, nó chảy, nó tan ra nha. 30g kem phô mai á, thì mình lấy trực tiếp từ trong tủ lạnh ra cũng được. 40g đường bột, mình nên dùng đường bột cho nó dễ tan. Dùng máy đánh trứng á, mình để ở cái tốc độ thấp nhất ha, và mình đánh cho đường nè, phô mai và bơ này nó tan đều với nhau khoảng 1 phút à. Sau đó mình cho vào một cái lòng đỏ, thì Diễm cân được 14g. 60g kem tươi và kem phô mai giúp cho cái vỏ bánh của mình nó mềm. 5g đường vani nên có, làm cho cái vỏ nó thơm lắm. 1g muối, cho tí xíu muối vào thì cái vỏ bánh của mình nó đậm đà hơn. 30g bột hạnh nhân mình nên có ha, giúp cho cái vỏ bánh của mình nó không có nghe cái vị bột, ngon lắm. Bật máy đánh trứng lên mình đánh ở cái tốc độ thấp khoảng 1 phút cho tới khi mình thấy những cái nguyên liệu nó đều hết là được, không có nên đánh lâu. Diễm sẽ cho vào 130g bột bánh, hoặc là mình dùng bột mì đa dụng cũng được ha. Cho vào thì mình trộn lên cho nó đều lại với nhau, không cần nhồi mà cũng không cần phải trộn cho thiệt là lâu. Quan trọng là mình thấy nó tạo thành một cái khối nó đều hết là được. Mình có thể dùng cái cây vết bột hoặc là mình dùng tay đều được, tay thì nó hơi bị dính nha. Và Diễm lưu ý cái bột này nó sẽ mềm và nó dính tay, nó nhão chứ không có khô ráo lắm ha. Sau đó mình lấy một cái màng bọc thực phẩm mình cho cái khối bột này, mình gói kín và mình cất vào trong tủ lạnh ít nhất là 1 tiếng nha, cho cái bột nó cứng lại thì mình mới tạo hình được. Bây giờ Diễm chia sẻ công thức vỏ bột thứ hai. Mình có 120g bơ lạc, mình cũng để mềm ở nhiệt độ phòng. Một cái lòng đỏ trứng, Diễm cân được 14g. 30g sữa đặc có đường. 20g đường bột.
30g bột hạnh nhân, 5g đường vani và 2g muối. Trong cái vỏ bột thứ hai thì muối mình dùng nhiều hơn tí xíu. Và mình cũng dùng máy, hoặc là nếu không có máy thì mình dùng cái phới lòng nè, mình trộn lên cho thật là đều là được, không cần phải trộn lâu. Trộn bằng cái phới lòng thì nó hơi khó hơn tí xíu ha. Sau khi mình thấy đều hết á, thì mình cho bột. Thì công thức này á, mình dùng 165g bột bánh hoặc là bột mì đa dụng đều được. Rồi mình cũng trộn y như là cái công thức vỏ bánh số 1 á. Sau đó mình bọc lại kín và mình cũng cất vào trong tủ lạnh. Cái vỏ này thì khoảng 30 phút á, là mình lấy ra mình làm được. Khi vo nhân á, thì mình nên thoa tí xíu dầu lên tay để cho cái nhân nó không có bị dính. Thì mỗi viên nhân á, cái bánh này Diễm thấy mình làm khoảng 15g á, thì nó rất là vừa ha. Còn nếu mà mình làm nhỏ hơn lại càng ngon, tại vì mình làm to quá ăn cái bánh nó rất là ngán. Đó, mình cứ vo tròn như vậy là được. Thì tùy cái lượng nhân mình xào á, Diễm làm ở đây là 16 viên ha. Lấy bột ra khỏi tủ lạnh á, mình lưu ý là cái khối bột nó phải cứng nha, chứ mà nếu nó mềm á, mình nặn rất là khó, tại vì nó dễ bị chảy đó và nó dính tay lắm. Bột á, thì khoảng từ 20 cho tới 22g, cho cái viên nhân là 15g. Nếu mà nó cứng á, thì mình cứ bóp nhẹ, sau đó mình vo lại cho tròn. Mình dùng cái ngón cái á, mình ấn vô ngay giữa và mình tạo thành một cái giống như là một cái chén nhỏ như vậy nè. Rồi mình cho viên nhân vô ngay giữa. Rồi mình dùng tay á, mình túm. Cái ngón cái thì mình để lên trên á, vừa xoay vừa túm như vậy cho nó kín cái viên nhân lại là được. Rồi mình chỉnh lại cho nó đều ha, xe tròn vậy là mình xong. Diễm thấy mình nên bao hết một lượt ha, rồi mình hãy đi tạo hình bánh. Đó, cái này là Diễm đã làm xong nè. Thì nếu mà mình không có khuôn á cũng được, mình làm ra cái bánh vẫn ngon, vẫn đẹp. Mình lấy một miếng giấy nướng bánh nhỏ ha, mình cho cái viên bột lên. Rồi đặt thêm một miếng giấy nữa, mình ấn như vậy thì nó đều hơn. Rồi mình chỉnh lại cho nó ngay ha, nó dẹp dẹp, nó tròn tròn là được. Rồi mình dùng cái gì mà có cái bảng mỏng á, mình tạo thành những cái đường. Như vậy thì nhìn cái bánh của mình nó hấp dẫn hơn. Vậy là mình xong. Đơn giản lắm ha. Còn nếu mà mình có khuôn á, thì mình đóng bánh á, nó sẽ đẹp hơn. Thì cái khuôn này á, Diễm mua trên Amazon nha. Cái công thức mà vỏ bột số 1 á, khi mà mình dùng khuôn thì Diễm thấy á, nó khó đóng hơn, tại vì nó hơi mềm. Mình luôn áo bột trong cái khuôn á, cho mình lấy cái bánh ra dễ. Cái viên bột thì mình cũng thoa tí xíu bột áo mỏng. Rồi mình xe viên bột lại cho nó thành cái hình thoi á, như vậy thì để vô cái khuôn nó đều hơn. Rồi mình đóng nhẹ nhàng. Rất là dễ, không có khó ha. Mình lấy ra thì mình ấn xuống và mình dỡ ra thôi. Vậy là mình xong. Khi mà tạo hình xong hết thì mình đi làm nóng lò ha. Diễm để 2 lửa trên và dưới, nhiệt độ là 190 độ C, 374 độ F. Bánh này mình có thể phết mặt bánh hoặc là không phết đều được á, tùy mình. Thì nếu mà phết á, thì mình pha một cái lòng đỏ với lại một muỗng cà phê sữa tươi không đường á, và mình phết một cái lớp thiệt là mỏng. Cái công thức vỏ bột số 1 thì cái vỏ bánh nó hơi mềm nên nó hơi khó phết hơn. Mình sẽ để thêm một cái vỉ nướng ở bên dưới, tức là 2 cái vỉ nướng mình lót á, giúp cho cái bánh mình khi nướng nó không có bị vàng cái đế. Bánh này á, thì mình sẽ đặt ở cái đỉnh giữa của lò. Mình sẽ nướng ở cái nhiệt độ 190 độ C, 374 độ F trong vòng từ 13 cho tới 15 phút. Khi mình nhìn vào á, mình thấy cái bánh của mình á, nó chuyển sang cái mặt hơi vàng tí xíu là mình lấy ra được. Bánh này của Diễm á, Diễm nướng tổng cộng là 13 phút. Mình nhìn kỹ thì cái bánh nó sẽ hơi bị nứt tí xíu ha. Không phải là cái nhân nó còn ướt, nhưng tại vì cái bột á, mình cho thêm bột hạnh nhân á, và mình làm cái vỏ bột mỏng á, thì nó hơi bị nứt. Nhưng mà Diễm thấy cái vỏ bột nó ngon hơn rất là nhiều. Để Diễm quay kỹ 2 cái bánh làm theo 2 công thức vỏ bột. Thì cái bên trái á, là công thức 1, còn cái bên phải là công thức 2. Thì cái công thức 1 cái màu nó sẽ nhạt hơn tí xíu ha. Cái này á, thì mình ăn mình mới cảm nhận được, chứ thật ra mình nhìn nó mình cũng khó biết. Để Diễm bẻ ra thử. Cái này là công thức 1 nè, thì cái vỏ bánh mình ăn nó sẽ mềm, nó thơm lắm và nó tan trong miệng luôn, rất là ngon. Còn cái công thức vỏ thứ 2 thì cái bánh nó có độ giòn, nó xốp hơn, tùy mình thích nha. Nhà Diễm thì thấy vỏ nào cũng ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh dứa. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.